Đại lễ khánh thành nhà thờ Hò Hà Xuân được diễn ra trong hai ngày 17 và 18 tháng 12 năm 2010, nhằm ngày 12 và 13 tháng 11 năm Canh Dần. Đến dự có lãnh đạo Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Hương Chữ, đại diện các cơ quan đóng trên địa bàn, hợp tác xã, các phái, bà con trong năm họ Hà, các làng Lá Chữ, Huê Chữ, Phú Ổ, An Đô thuộc xã Hương Chữ, An Lưu, Bổn Trì thuộc xã Hương An, cùng đông đảo bà con trong làng, con cháu họ Hà Xuân ở các tỉnh thành. Lễ khánh thành nhà thờ họ Hà Xuân được tổ chức theo đúng nghi thức cổ truyền với các lễ hương tác, khai kinh, tiễn linh an vị, cúng thi thực, lễ chánh tế và tạ, phân hóa, hoàng kinh. Nét văn hóa của đời sống mới được thể hiện trong điều quy định của họ như không hút thuốc, việc tổ chức dân cúng lễ của các phái, bà con các làng, con cháu trong họ được sắp xếp gọn gàng, khoa học. Cũng như bao nhiêu ngôi nhà thờ họ khác, nguyên gốc nhà thờ họ Hà Xuân là một ngôi nhà rường mái lợp tranh. Bao năm tháng chiến tranh và mưa nắng, nhà thờ họ Hà Xuân đã nhiều lần được sửa chữa, nhưng lần sửa chữa này là quy mô và hoàn thiện nhất. Hai câu đối trong nhà thờ họ: tôn xuất lôi giang phái dựng nguyên trường nhân trạch hậu, thể truyền bả tộc chi vinh diệt mẫu bổn căn thâm, cho thấy rõ về nền nếp gia phong và truyền thống tốt đẹp của dòng họ được con cháu đời đời tiếp nối. Họ Hà Xuân tự hào trong dòng tộc có nhiều vị Đỗ Đại Khoa, góp công lớn cho đất nước. Ngày nay con cháu cũng có nhiều thành đạt trên đường học vấn, có nhiều tiến sĩ, thạc sĩ, bác sĩ, cử nhân. Để có ngôi nhà thờ họ khang trang như hôm nay, con cháu nội ngoại, dâu rể trong họ đã đồng lòng, đồng sức chung tay đóng góp. Đây là tấm lòng của con cháu dâng lên tổ tiên, ông bà. Sáng ngày 17 tháng 12 năm 2010, tức là ngày 12 tháng 11 năm Canh Dần, là lễ hưng tác. Trưởng tộc Hà Xuân Liễm là người đứng chủ lễ.
7 giờ là lễ khai kinh. Thầy thẩm ở chùa làng La Chữ là chủ lễ cúng này. Khai kinh cầu nguyện cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, con cháu trong họ làm ăn phát đạt, học hành thành tài. Oh.